Hứa Khải nói tôi yêu Đàm Tùng Vận ngay cả khi cãi nhau, người mà tôi đã phải lòng 10 năm, ngay cả khi tức giận, tôi vẫn cảm thấy yêu, đẹp trai và lém lình. Hàn Đình và Đàm Tùng Vận đã đánh nhau. Cặp đôi màn ảnh này thực chất đã dàn dựng cuộc chiến tình ái ngoài đời thực. Đừng lo lắng, hãy nói chuyện từ từ thôi. Về phần Hàn Đình, anh ấy là một người hoàn toàn mê đắm. Tôi đã yêu thầm Kỷ Hành do Đàm Tùng Vận thủ vai trong 10 năm. Sự kiên trì này, ôi, ngay cả Chúa cũng phải cảm động rơi nước mắt. Cuối cùng, cơ hội đã đến. Khi Hàn Đình trở về nhà và tình cờ gặp Kỷ Hành, ánh mắt và vẻ mặt của anh ấy chỉ đơn giản nói, em yêu, anh rất nhớ em. Sukai, nữ hoàng phim truyền hình, diễn giải một cách sống động nội tâm của Hàn Đình. Sự ngạc nhiên, dư vị và phấn khích trong mắt giống như đang nói, ôi, ngôi sao nhỏ của tôi cuối cùng cũng xuất hiện. Cảnh này trực tiếp khiến khán giả rơi vào vòng xoáy quyến rũ của Hàn Đình. Họ hét lên, Hàn Đình, tôi có thể. Từ lúc này trở đi, Hàn Đình bắt đầu chế độ bảo vệ vợ của mình. Kỷ Hành gặp rắc rối, Hàn Đình ngay lập tức biến thành siêu nhân và lặng lẽ đến giúp đỡ. Cái gì? Kỷ Hành bị ông chủ dẫn tới câu lạc bộ giao lưu. Hàn Đình không nói gì, lập tức nghĩ cách đưa Kỷ Hành đi. Kỷ Hành thiếu tiền khởi nghiệp, không nói một lời, Hàn Đình trực tiếp đầu tư 20 triệu nhân dân tệ. TSK, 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 thao tác này quả thực mạnh hơn 007. Cư dân mạng đều cho rằng, có bạn trai sếp như Hàn Đình đi đầu khởi nghiệp, đến con lợn cũng có thể thành công, điều này là đúng, tuy có hơi cường điệu nhưng cũng không phải không có lý. Ai lại không muốn có một người bạn trai yêu thương bạn nhiều như vậy? Bất quá, cái này Kỷ Hành có chút không biết gì. Hàn Đình luôn ngoan ngoãn với cô, nhưng cô lại tốt với anh. Cô thường xuyên phản đối Hàn Đình và chống lại anh. Tuy nhiên, Hàn Đình, một kẻ điên cuồng yêu vợ, thực sự có thể giữ bình tĩnh và không tức giận. Sự lém lỉnh và hài hước lạnh lùng của anh khiến người ta tê cứng xương. Chẳng hạn, khi Kỷ Hành tự tin nói mình là vàng, Hàn Đình nói, anh là vàng, thành phố này đầy vàng. Câu nói này vừa hài hước vừa nhẹ nhàng. Một ví dụ khác, khi Kỷ Hành không biết ý nghĩa của bức tranh do Hàn Đình gửi, Hàn Đình nói, những đường nét phức tạp của nó trông giống như suy nghĩ không rõ ràng trong đầu bạn à. Điều này vừa mỉa mai, anh ấy đơn giản là bậc thầy về trí tuệ cảm xúc. Tuy nhiên, thời gian tốt đẹp không kéo dài được lâu. Những người được sủng ái luôn tự tin. Kỷ Hành này được Hàn Đình bảo vệ rất tốt nên đã được hưởng thụ sự bao dung và tình yêu của Hàn Đình mà không hề lo lắng. Kết quả là khi có người khơi dậy mối quan hệ giữa cô và Hàn Đình, tâm trạng của Kỷ Hành lập tức sụp đổ. Cô bắt đầu nghi ngờ ý định tốt của Hàn Đình dành cho mình, thậm chí còn tin vào sự xa lánh của người khác. Lúc này Kỷ Hành quả quyết như ăn được cân, cho rằng Hàn Đình đang giở trò đồi bại với cô. Cô quên mất rằng nếu không có Hàn Đình thì sẽ không có công nghệ ngôi sao. Hành động của Kỷ Hành khiến khán giả vô cùng phẫn nộ. Mọi người đều phàn nàn, não Kỷ Hành không phải bị kẹt cửa rồi sao? Không muốn có bạn trai tốt như vậy thì không phải não bị hỏng rồi sao? Đối mặt với những rắc rối vô lý của Kỷ Hành, Hàn Đình đã đạt đến giới hạn chịu đựng của mình. Nhưng ai đã biến Kỷ Hành trở thành cô gái mà Hàn Đình thầm yêu suốt 10 năm và sẵn sàng bảo vệ, yêu thương đến hết cuộc đời? Cho dù Kỷ Hành nói ra những lời tổn thương nhất, Hàn Đình vẫn chọn cách im lặng chịu đựng. Trái tim Hàn Đình thực sự tan vỡ. Ông chủ hoạch định chiến lược và quyết đoán trong trung tâm mua sắm đã biến thành một cậu bé bất lực trước cô gái mình thầm yêu suốt 10 năm. Sukai diễn giải một cách hoàn hảo cảm giác rời rạc của Hàn Đình. Đây đơn giản là đỉnh cao trong kỹ năng diễn xuất của anh ấy. Trong lúc cãi vã, mỗi lời Hàn Đình nói với Kỷ Hành đều đầy sự yêu thương và bảo vệ. Ngay cả khi tức giận, anh cũng không bao giờ quên bảo vệ Kỷ Hành. Chi tiết này khiến lòng người tan chảy. Kỷ Hành, bật thật may mắn khi gặp được một người đàn ông như Hàn Đình. Tình yêu của Hàn Đình dành cho em giống như những ngôi sao trên bầu trời, vô số và vô tận.
Dù bạn có làm tổn thương anh ấy thì anh ấy vẫn sẵn sàng hy sinh tất cả vì bạn. Cuộc cãi vã này tuy rất đau lòng nhưng cũng cho chúng ta thấy được sự chân thành của Hàn Đình. Đối với Kỷ Hành, sự tức giận, bất lực và lầm cẩm của anh ấy đều rất gợi cảm và đẹp trai. Hàn Đình, bạn đúng là một người mê đắm, bạn thực sự khiến người ta vừa yêu vừa ghét. Tôi yêu sự kiên định của bạn và ghét sự cống hiến ngu ngốc của bạn. Nhưng chính tình yêu ngốc nghếch của bạn đã cho phép chúng tôi nhìn thấy tình yêu đích thực. Vì sự che giấu của Hàn Đình, nó trở thành nguyên nhân khiến mối quan hệ của họ tan vỡ. Từ chiến tranh lạnh đến tan vỡ, The Star Move Nothing đang tích cực tiếp cận ranh giới của Be. Cách giải quyết hiểu lầm và bày tỏ cảm xúc, cùng nhau chứng kiến quá trình sao di chuyển mà không phải tòa án, xuất hiện thường xuyên để cho bạn cảm giác hiện diện. Sau khi Kỷ Hành nộp đơn từ chức, anh ấy ngay lập tức tự mình ra nước ngoài để tiếp tục học tập. Vì Hàn Đình không thể biết được tung tích cụ thể của Kỷ Hành nên anh chỉ có thể bí mật tìm kiếm nó. May mắn thay, bánh xe định mệnh bất ngờ đan xen vào những con hẻm ở Đức và hai người tình cờ gặp nhau. Quyết tâm không để cơ hội vụt mất lần nữa, Hàn Đình lập tức triển khai chiến lược theo đuổi người yêu, luôn xuất hiện bên cạnh Kỷ Hành và cố gắng hết sức để nâng cao khả năng của mình. Mọi sự kiện tưởng chừng như ngẫu nhiên thực ra đều ẩn chứa sự tất yếu của việc lập kế hoạch cẩn thận. Sau khi biết Kỷ Hành có ý định trở về quê hương, Hàn Đình lập tức quyết định đi theo bằng cách nhanh chóng đặt chỗ trên cùng chuyến bay. Anh chủ động tạo điều kiện cho một cuộc gặp gỡ bất ngờ với Kỷ Hành. Sau khi sắp xếp chỗ ngồi cho Kỷ Hành, anh lập tức thương lượng với hành khách bên cạnh Kỷ Hành, đổi chỗ ngồi hạng nhất. Trong suốt cuộc hành trình, anh không tiếc công chỉ ra cho Kỷ Hành những cơ hội nghề nghiệp của mình, đồng thời chuẩn bị gối cẩn thận cho Kỷ Hành, thể hiện sự nhiệt tình và sự quan tâm tỉ mỉ. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Kỷ Hành cuối cùng cũng chấp nhận lời mời của Hàn Đình và lên đường đến Han Sinh. Sau khi đến nơi, anh ngạc nhiên khi thấy mọi chi tiết trong văn phòng đều được sắp xếp cẩn thận, hóa ra đó là sự khéo léo của Hàn Đình. Phát hiện này khiến trái tim anh cảm thấy ấm áp. Không chỉ vậy, Hàn Đình còn khéo léo lợi dụng sự giúp đỡ tình yêu của Đao Ang. Đầu tiên, anh ấy bắt đầu cuộc trò chuyện bằng cách chia sẻ video lịch trình của Đao Ang với Kỷ Hành, sau đó thậm chí còn đề nghị cùng nhau tổ chức lễ cưới cho Đao Ang. Kết quả là The Star Move Nothing đã may mắn được trải qua khoảnh khắc hiếm hoi và ấm áp giữa hai người và một chú mèo. Lời tỏ tình tinh tế, vỡ òa ngọt ngào trong quỹ đạo phát triển cảm xúc của The Star Move But Not The Thing. Bài phát biểu đóng một vai trò quan trọng trong các hội nghị thượng đỉnh về y tế AI trước đây. Hàn Đình đã trả lời những nghi ngờ của Kỷ Hành ở cuối bài phát biểu của mình và tập trung vào việc giới thiệu Kỷ Hành sắp ra mắt và nó thuộc về công nghệ sinh thần. Thời gian trôi nhanh và hội nghị thượng đỉnh y tế AI hàng năm lại bắt đầu. Rõ ràng dưới cùng một hoàn cảnh, mối quan hệ giữa hai người không còn thân thiết như trước nữa. Hàn Đình một lần nữa vinh dự được mời làm diễn giả đầu tiên của sự kiện. Chủ đề cốt lõi trong bài phát biểu của ông tập trung vào bản giao hưởng, chăm sóc y tế và nhân loại. Trong bài phát biểu của mình, ông không chỉ thể hiện sự hiểu biết sâu sắc về lĩnh vực y tế mà còn lồng ghép những tình cảm chân thành của mình dành cho Kỷ Hành, khiến toàn bộ bài phát biểu đầy cảm xúc và sâu sắc. Hàn Đình đề xuất rằng công nghệ y tế hiện tại không thực sự hiểu được nhu cầu thực tế của con người từ góc độ của con người mà thay vào đó ví quá trình nghiên cứu y học với quá trình theo đuổi tình yêu. Tôi luôn truyền đạt cho bạn những thông tin mà tôi nghĩ nên truyền đạt và bày tỏ cho bạn những điều tôi nghĩ bạn nên hiểu. Tôi nghĩ tôi đang bảo vệ, nhưng cuối cùng tôi bất lực. Việc né tránh lời nói bỏ qua nhu cầu bên trong của bạn và hình thức quan tâm mà bạn mong muốn. Trong bài phát biểu của mình, Hàn Đình đã phản ánh ý định ban đầu của mình với Kỷ Hành Startup, đó là, dưới danh nghĩa điều trị y tế, chúng tôi truyền tải sự quan tâm nhân văn, đồng thời bày tỏ lời xin lỗi và cảm xúc của mình đối với Kỷ Hành một cách hoa mỹ. Sau khi Kỷ Hành nghe lời thú nhận chân thành của Hàn Đình, cô vô cùng cảm động.
Khi cô trở về nơi ở, cô tìm thấy tấm thẻ thấu hiểu do Hàn Đình đặc biệt để lại. Đây đã trở thành quyết định quan trọng của cô trong việc mang lại cuộc sống thứ hai cho mối quan hệ. Vào thời điểm nguy cấp, anh đã hy sinh mạng sống để giải cứu. Kỳ Hành quay trở lại nơi ở của Hàn Đình nhưng bất ngờ gặp phải một vụ bắt cóc. Hóa ra Chu Hu Yêu có mối hận thù sâu sắc với Hàn Đình vì danh tiếng bị tổn hại, và anh ta quyết tâm trả thù Hàn Đình một cách thô bạo. Kỳ Hành luôn là đối tượng trong lòng Hàn Đình, vì vậy Chu Hu Yêu đã áp dụng phương pháp bắt cóc Kỳ Hành để đạt được mục đích trả thù Hàn Đình. Khi Hàn Đình biết được thông tin này, tuy vô cùng sợ hãi nhưng anh vẫn cố gắng hết sức để giữ bình tĩnh. Để giải cứu Kỳ Hành, anh kiên quyết một mình đến địa điểm đàm phán đã định trước để đàm phán và đối đầu với bọn cướp. Không ngờ, trong hoàn cảnh tuyệt vọng, Chu Hậu Ngọc lại dùng tiền chuộc làm vỏ bọc. Mục đích thực sự của hắn là đẩy Hàn Đình xuống vực sâu của cái chết. Đối mặt với nguy cơ sinh tử, Hàn Đình không chút do dự, hết lòng bảo vệ Kỳ Hành. Anh bị thương nặng trong cuộc đối đầu kịch liệt và không may bị rơi từ trên cao xuống. Sau trải nghiệm sinh tử này, hai Sinh Dong Bu Tinh ngày càng nhận ra những cảm xúc mãnh liệt, sâu thẳm trong trái tim nhau. Kỳ Hành chia sẻ nỗi sợ hãi dai dẳng của mình về việc Hàn Đình rơi từ tòa nhà xuống và cuối cùng cũng mở lòng, thừa nhận rằng trước đây anh luôn bối rối về tính cách của Hàn Đình và hy vọng có thể làm được điều đó nhiều hơn trong tương lai. Gặp Hàn Đình và hiểu nhau sâu sắc hơn, mở rộng trái tim, hai trái tim được kết nối chặt chẽ, thổ lộ những cảm xúc sâu sắc nhất với nhau. Cuối cùng, đôi mắt đẫm lệ, họ quyết tâm từ bỏ những tranh chấp trong quá khứ và bắt đầu một cuộc hành trình mới.